Đây là một cảnh tượng cảm động được ghi lại. Một chú chó hoang, đang được những người tốt bụng, trong tay bưng đủ loại đồ ăn ngon, vây quanh, mặt chú chó vô cùng bối rối, không biết nên ăn của ai trước, cuối cùng chỉ đành mỗi cái ăn một miếng. Tên nó là Tiểu Hoàng, là một con chó hoang danh xứng với thực. Những chủ sở hữu của tiểu khu này đều gọi nó với cái tên thân mật là đội trưởng Hoàng. Trên thực tế, đội trưởng Hoàng mới là chủ sở hữu đầu tiên của tiểu khu này. Khi tiểu khu này còn là một công trường, nó đã sống ở đây rồi. Cho đến khi tiểu khu bắt đầu có người sinh sống, người dân mới xây cho nó một cái chuồng ở gần khu bảo vệ, rồi tự thay phiên nhau đem thức ăn đến cho nó. Chú chó cũng rất biết ơn, hàng ngày canh giữ cổng tiểu khu. Nó cũng rất ngoan ngoãn, không bao giờ cắn người trong tiểu khu, bởi vì nó nhớ rõ khuôn mặt từng người ở đây. Bảo vệ tiểu khu nói, để chú chó làm đội trưởng, họ hoàn toàn tâm phục khẩu phục, dù sao có cho họ 10 năm, họ cũng không tài nào nhớ hết được người sống trong tiểu khu này. Gần đây đội trưởng Hoàng có chút rắc rối, bởi vì mọi người quá nhiệt tình, mỗi ngày đều tụ tập, đem đủ loại thức ăn ngon đến cho nó, không ăn thì không được, vì đây là bữa ăn mà mọi người tỉ mỉ chuẩn bị bằng cả tấm lòng cho nó. Hóa ra là nó vừa sinh con, tổng cộng có 7 chú chó con mũm mĩm. Điều này làm cho tất cả người dân trong tiểu khu đều rất vui mừng. Bây giờ tất cả các cửa Đông, Tây, Nam, Bắc trong tiểu khu đều sẽ có đội trưởng canh gác rồi. Còn có thể chia làm 2 ca nữa, bởi vậy mới có đủ loại thực phẩm dinh dưỡng miễn phí dành tặng cho nó. Đây đúng là sự phiền phức của hạnh phúc. Con chó không biết nói gì nữa, còn cần gì ở cữ nữa, phải đi làm thôi. Ha ha ha, xe lạ, người lạ, không được phép vào tiểu khu. Đội trưởng Hoàng là một người công chính nghiêm minh, không dựa vào pháp luật, chỉ dựa vào tình người. Nhưng chỉ cần là chủ nhà trong tiểu khu trở về, nó liền vui vẻ nhiệt tình, vẫy đuôi chào đón, chạy qua để người ta xoa đầu. Đúng là tiêu chuẩn kép. Người bảo vệ lâu năm này nói, nó chưa bao giờ mãn nguyện với công việc như bây giờ. Lương cũng không ít, nhưng ngày còn sống thì ngày một ít đi. Đợi đến khi tất cả chó con lớn lên, thì ông và nó đều có thể nghỉ ngơi rồi. Gần đây, vì để đặt tên cho chó con, nghe sao cho khí phách, Ủy ban nghiệp vụ sắp đánh nhau rồi. Bởi vì họ cảm thấy, gọi thẳng là Đại Mao, Nhị Mao, Tam Mao nghe cũng tương đối khí phách. Gọi là đội trưởng số 1, đội trưởng số 2, đội trưởng số 3 nghe có cảm giác an toàn hơn. Cuối cùng là tiến hành bỏ phiếu trong toàn tiểu khu. Nhìn đám đông tấp nập, chó mẹ sắp khóc đến nơi rồi. Tất cả đều là con tôi còn định đưa chúng đi nhà trẻ nữa. Đi làm cái gì chứ? Học nhiều mới giúp ích cho tương lai, kiến thức sẽ thay đổi số phận. Ai muốn cả đời làm bảo vệ, trừ khi mọi người cho chúng tôi biệt thự lớn. Biệt thự lập tức được sắp xếp, chú bảo vệ tự bỏ tiền túi ra. Chiều hôm đó, biệt thự sang trọng đã được đưa tới. Từng con chó nhỏ lần lượt được chuyển vào trong. Chó mẹ cười rách cả miệng rồi, không dừng lại được. Làm bảo vệ thực ra cũng rất tốt. Ôi mẹ ơi, ha ha ha. Chỉ vì ông trời đã để lại một dấu ấn đẹp đẽ trên khuôn mặt nó, nên chú mèo tội nghiệp này đã bị chủ bỏ rơi khi còn rất nhỏ. Khi mới 3 tháng tuổi, nó đã bắt đầu sống lang thang một mình. Vì không có sự dạy dỗ của mẹ, nó cũng không biết phải sống thế nào. Nó không biết sự nguy hiểm của thế giới. Khi có người đi qua trước mặt nó, chú mèo con sẽ nhảy nhót theo sau. May mà chú mèo con ngây thơ này cũng chưa gặp phải điều gì hiểm ác của xã hội. Người qua đường mặc dù đều bị sự đáng yêu của nó thuyết phục, nhưng không có ai nhận nuôi nó. Vì vậy nó bắt đầu bước vào con đường tìm kiếm con sen. Bởi vì còn nhỏ, chưa lập gia đình, nên trong lòng nó vô cùng cô đơn. Nó thường ở một mình, không biết làm gì. Đôi mắt vô hồn, dường như nghĩ thế nào cũng không thông. Tại sao chủ nhân và mẹ lão bỏ rơi nó? Tôi nghĩ, chắc lúc này nó đang rất nhớ mẹ mình. Nếu bạn cảm thấy mèo con đáng thương, hãy để lại bình luận an ủi nó. Mèo con dù số phận khó khăn, nhưng không từ bỏ hy vọng sống. Nó vẫn yêu cuộc sống mỗi ngày, mặc dù thường xuyên bữa đói bữa no, mặc dù thường xuyên bị bắt nạt bởi những con mèo hoang khác trong công viên. Nhưng chú mèo nhỏ vẫn tràn đầy hy vọng đối mặt với cuộc sống. Có lẽ là do sự kiên trì của mèo con, cũng có thể là khi ông trời đóng cánh cửa lại, đã để cho nó một cái cửa sổ. Sự kiên cường của mèo con cuối cùng cũng đem đến may mắn cho nó. Hôm nay, khi chú mèo đang khám phá bãi cỏ, đột nhiên được một chàng trai phát hiện ra. Nhìn thấy dáng vẻ đặc biệt của mèo con, chàng trai không kìm lòng được mà tiến lên xoa đầu nó. Sau đó còn ôm nó lên. Nhìn dáng vẻ đáng yêu của mèo con, chàng trai rất thích nó, không chút do dự, liền quyết định nhận nuôi nó. Chàng trai không biết rõ tình hình, cứ tưởng là có cả ổ mèo, vì thế còn tìm lại trong bụi cỏ lần nữa. Đến khi không tìm thấy gì nữa, mới thất vọng trở về. Sau khi về nhà, đầu tiên anh ấy pha sữa bột cho mèo con. Mèo con chắc cũng đói lắm rồi, mặc kệ hình tượng thục nữ của mình, uống từng ngụm lớn một. Sau khi ăn uống no nê, chàng trai còn vệ sinh thân thể cho nó. Vì nó còn quá nhỏ, nên chỉ có thể dùng khăn ướt lau cho mèo con. Mèo con có vẻ vô cùng hài lòng với ngôi nhà mới này, bởi vì ở đây không chỉ có một ông chủ tốt bụng, mà còn có rất nhiều con mèo hoang như nó. Hơn nữa mèo ở đây cũng không hề ghét bỏ nó, có lẽ là biết mèo con từ nhỏ thiếu tình thương của mẹ. Chàng trai vì để bù đắp cho nó, nên đã đưa nó đến bên
Một con mèo mẹ vừa mới sinh con, mèo mẹ vô cùng nhiệt tình với con mèo con mà chàng trai mang đến. Mèo mẹ thương yêu nó, coi nó như con ruột của mình, ngay cả mèo con cũng cảm nhận được tình yêu của mẹ. Tôi nghĩ, đây là thời khắc hạnh phúc nhất trong đời của nó. Mất mát không đáng sợ, chúng ta không nên từ bỏ hy vọng khi mất điều gì đó. Bởi vì điều tốt nhất luôn ở phía sau chờ đợi bạn. Bạn có biết một con chó có thể lười biếng đến mức nào không? Tên của chú chó Labrador này là Bob. Từ đầu đến chân nó chỉ có một nơi hoạt động nhiều nhất. Đó chính là cái đuôi. Cái đệm bên dưới giống như vòng tròn mà Tôn Ngộ Không vẽ cho nó. Một giây nó cũng không chịu rời khỏi. Chủ nhân nói con chó này sắp béo thành heo rồi. Nó không bao giờ chịu vận động. Thế là ôm nó lên chuẩn bị ép nó đi mấy bước. Ai ngờ được Bob cũng nể mặt một chút, đi được đúng 2 bước thật. Sau đó liền trở lại tấm đệm. Nó giống như một phần không thể tách rời của cái đệm. Không thể tách rời, bà chủ nói. Con Labrador bạn nó vô cùng năng động, không chỉ chăm chỉ vận động, thi thoảng còn gây rắc rối. Bob thì hoàn toàn khác, chỉ cần nó nằm xuống tấm đệm này, dù trời có sập cũng không rời nửa bước, cho dù không buồn ngủ, nó cũng không chịu đứng dậy. Vì để cho nó vận động, bà chủ đã lấy món đồ chơi yêu thích của nó ra, cố gắng thu hút nó. Tuy nhiên, Bob ngay lập tức bật chế độ tàn tật, chỉ biết dùng chân trước không ngừng khều khều quả bóng nhỏ. Nửa ngày vẫn chưa với được, cuối cùng từ bỏ luôn, không bắt nữa. Ông chủ phát hiện ra gần đây Bob càng ngày càng béo, vì thế chuẩn bị cân nó xem sao. Không ngờ nó đã nặng hơn 40 kg, nọng cằm cũng thành một bọng lớn. Nếu không chịu vận động thì nó sẽ thành heo Labrador. Rất nhanh đã đến giờ ăn, bà chủ cầm hộp thức ăn, gọi đám mèo về. Bob cuối cùng cũng không nhịn được mà đứng dậy, ngồi ở dưới bàn bắt đầu làm nũng. Nhìn lũ mèo con có thức ăn, mà mình lại không có. Nước miếng không ngừng chảy ra nhỏ đầy đất, mãi không có đồ ăn. Thế là nó tức giận, rời đi, chạy đến cửa ngậm lấy dép của bà chủ như đang uy hiếp. Nếu không cho em đồ ăn ngon, thì em đành ăn cái dép này vậy. Nhìn ánh mắt vô tội của nó, bà chủ cũng không còn cách nào khác, chỉ có thể lấy thịt khô ra trao đổi với nó. Sau khi Bob nhìn thấy thịt khô, liền đi tới, nhưng rõ ràng là chỉ đủ nó nhét kẽ răng. Bob ăn chưa no cứ dụi đầu xuống bãi cỏ, còn tỏ vẻ đáng thương. Bà chủ thấy nó đáng thương, liền quay về chuẩn bị bữa trưa cho nó. Để giúp Bob giảm cân, bà chủ cố ý giảm lượng thức ăn đi phân nửa, chỉ cho nó một muỗng hạt cho chó. Sau khi nhìn thấy Bob bắt đầu ăn từng miếng lên, ngay cả những mảnh vụn rơi xuống đất cũng không lãng phí. Vừa mới ăn được 2 miếng, ấy, sao lại hết rồi? Rõ ràng là đã ăn một bát, nhưng lại có cảm giác như chưa ăn gì. Nó không tin được cứ quay tại chỗ, không ngừng nhấn chuông xin ăn trên mặt đất. Bà chủ lừa ai thế? Rõ ràng thức ăn hôm nay chưa đủ số lượng. Sau giờ làm việc ông chủ ép nó ra vườn vận động, chuẩn bị chơi bóng với nó. Đối mặt với quả bóng đang lăn, nó vờ như không thấy, giả vờ quay mặt đi. Đột nhiên Bob trở nên hứng thú, tăng tốc lao về phía ghế tựa đối diện, bắt đầu tắm nắng. Không ngờ một con chó lại biết hưởng thụ như vậy. Bà chủ cầm một nắm đồ ăn vặt thử dụ dỗ nó. Mặc dù rất muốn ăn, nhưng lại chơi trò tâm lý với bà chủ. Chỉ thấy bà chủ từng bước tiến về phía con chó, còn nó thì hoàn toàn không có ý định nhảy xuống, còn dùng biểu cảm khoa trương để quyến rũ bà chủ. Cuối cùng được ăn đồ ăn vặt trên sofa như ý nguyện. Xem ra, nó thực sự đã nắm chắc trái tim của chủ nhân. Chàng trai vô tình cứu một chú mèo con, nhưng anh không ngờ rằng con mèo con này lại biết báo ơn. Chuyện xảy ra cách đây 2 tháng, chàng trai vội vã trở về nhà, thì bất ngờ phát hiện chú mèo bị bỏ rơi bên đường. Trông chú mèo đáng thương, đang thoi thóp dưới ánh nắng mặt trời. Chàng trai đã cứu nó, đưa về nhà. Đừng nhìn thằng nhóc đen thui, mèo đen là biểu tượng của may mắn, cho nên chàng trai liền nhận nuôi con mèo đen này. Có một con mèo mẹ trong nhà có thể chăm sóc nó. Nhưng không ngờ mèo mẹ lại rất bài xích con mèo con này. Chàng trai không còn cách nào khác đành vui vẻ làm bố, tự mình nuôi mèo con. Nhưng người mới nuôi con cũng không có kinh nghiệm, cho nó uống sữa no đến mức sắp nôn cả ra. May là chàng trai kịp thời phát hiện, xoa xoa bụng cho nó, giúp mèo con tiêu hóa tốt hơn. Sau bữa ăn, mèo con ăn quá no, biết tự mình vận động một chút. Lúc này, mèo con rất thông minh. 8 ngày sau, mèo con cố gắng mở mắt, nhưng nó dường như không hề tò mò về thế giới bên ngoài. Mỗi ngày chỉ ngủ và ăn no uống say, đặt lưng xuống là ngủ, hoàn toàn không quan tâm đến chàng trai đang ở cạnh. Sau 20 ngày, mèo con bắt đầu học đi, nhưng có vẻ nó hơi vội vàng, mỗi lần đều chỉ có thể dán sát giường từ từ nhúc nhích. May mắn thay, dù thế nào đi nữa, mèo con luôn được chàng trai bảo vệ. Bây giờ mèo con chỉ ăn và ngủ, cuộc sống trôi qua thật thoải mái. Sau 30 ngày, mèo đen nhỏ không chỉ học được cách đi bộ, thậm chí còn học được cách phá nhà. Ngay cả chân của chàng trai ở bên cạnh, nó cũng muốn xông lên cắn một miếng, để tránh nửa đêm không tìm thấy nó. Chàng trai cố ý quấn cho nó một cái khăn màu trắng. 2 tháng sau, mèo đen nhỏ nhìn qua thì vẫn ngây thơ, nhưng thực ra nó rất nghịch ngợm, ngày nào cũng chơi đùa trong vòng tay chàng trai. Dựa vào tình yêu của chàng trai, nó càng ngày càng lộng hành,
thường xuyên cào xước tay chàng trai. Thấy anh trai mắng mình, mèo con còn biết dùng ánh mắt đáng thương nhìn anh, nhất thời khiến chàng trai không còn cách nào khác. Dù sao đây cũng là con của mình, đánh nó đau thì người đau lòng vẫn là chính mình. Mèo mẹ thấy chủ nhân bị bắt nạt, liền muốn chạy tới dạy dỗ mèo đen nhỏ. Dọa mèo con sợ chết khiếp, tức giận đến nỗi muốn đánh một trận, nhưng mèo mẹ thoát cái đã biến mất, không có chỗ chút giận. Mèo đen nhỏ bắt đầu phá nhà. Mặc dù nó có chút nghịch ngợm, nhưng từ khi nhận nuôi nó, chàng trai không ngừng gặp may mắn, không chỉ được tăng lương, còn tìm được một cô bạn gái xinh đẹp. Mèo đen nhỏ cũng rất biết lấy lòng chủ nhân, vừa mới gặp mặt đã xông lên hôn cô một cái, khiến cho mọi người xung quanh đều cười ha ha. Xem ra tên nhóc này thực sự biết báo ơn.